Mới được 15 á. Đổ ra rồi em xoa xoa ấy. Đổ ra không phải bắt ra đây này đâu, lại cứ đổ nó xong xoa xoa. Lại bảo cháu bảo 14, bác bảo đây 15. Thì cháu bác ấy tưởng cháu bảo 14, bác bảo đây là 15 rồi. Sáng ta phải đi chợ bán hàng của tao đấy chứ. Sáng thì bán một lồng gà thoại thôi, bán mấy chục con gà thoại rồi xong bắt đầu về mới đi bán hàng.
นี่phải lưng lên không ạ? Thôi cho để đây thôi.